the sun go down. Take my hand and find expression in the silent night and let the moon break in. Let the moon break in. Hi, xin chào các bạn. Và bây giờ thì tôi đang chuẩn bị bay đến một hòn đảo rất đặc biệt của châu Á, nơi mà có đến 3 quốc gia đang tuyên bố chủ quyền lãnh thổ trên hòn đảo này. Đây chính là hòn đảo Borneo. Borneo là hòn đảo lớn nhất của châu Á và lớn thứ 3 trên thế giới. Hòn đảo này hiện tại đang là lãnh thổ của 3 quốc gia Malay, Indonesia và Brunei. Đích đến của tụi mình trong chuyến đi này là Sempona, một thị trấn nhỏ thuộc bang Sabah nằm trên đảo Borneo, nơi mà mình nghĩ chắc cũng chưa có quá nhiều người Việt Nam đã từng nghe qua hay là thậm chí là đặt chân đến cái vùng đất này. Đầu tiên thì bọn mình sẽ bay từ KL tới thành phố Tawau. Thời gian bay thì ước tính tầm 2 tiếng rưỡi. Và từ Tawau thì bọn chúng mình sẽ bắt Grab di chuyển thêm tầm 1 tiếng nữa thì sẽ tới được thị trấn Sempona. Có một điều khá thú vị đấy là Sabah là một trong 13 bang hiếm hoi của Malai có quyền tự trị. Nên là khi tới đây thì các bạn vẫn sẽ phải làm thủ tục xuất nhập cảnh như là khi đi sang một quốc gia khác. Lý do mà bọn mình lặn lội tới đây là bởi vì Sempona được ví như là thiên đường biển đảo của Malai. Và đây cũng là nơi mà bộ tộc du mục trên biển cuối cùng của thế giới đang sinh sống. Sau khi ăn uống qua loa thì chúng tôi có mặt ở bến cảng đúng 2 giờ. Vào đây thì người của resort sẽ đón và đưa chúng tôi lên tàu cao tốc để có thể di chuyển về khách sạn. Hiện tại thì chúng tôi đang có mặt tại Tam Giác Vàng trên biển, cửa ngõ của 3 quốc gia Philippines, Malay và Indo. Cái khu vực này trong quá khứ đã từng là một cái nơi khá nguy hiểm. Đã có những cái vụ bắt cóc cũng như là cướp biển xảy ra ở đây. Nguyên nhân là bởi vì chỗ này là cửa ngõ của 3 quốc gia mà, nên là cái việc vượt biên từ quốc gia này sang quốc gia khác rất là đơn giản luôn. Cộng thêm cái việc trong quá khứ đã có một vài cái nhóm phiến quân nổi loạn ở đây, nên khiến cho cái tình hình an ninh trật tự của khu vực này nó phức tạp. Tuy nhiên thì bây giờ hải quan và quân đội của Malai đã tiếp quản khu vực này, nên cũng rất là an toàn cho khách du lịch như chúng ta có thể ghé thăm được. Và sau 45 phút chơi bập bênh trên biển thì bọn tôi cũng đã tới được khách sạn của mình. Và bây giờ thì các bạn cùng chúng tôi tham quan chỗ ở nhé. Thú thực trước khi đến đây thì tôi không có nghĩ chỗ này nó đẹp như vậy. Cái phong cảnh ở đây nó làm cho tôi choáng ngợp. Cái khách sạn mà bọn tôi đang ở thì nó nằm ngay giữa biển luôn. Và khách sạn này thì được làm chủ yếu bằng những cái căn nhà gỗ. Ở Sempona thì có rất nhiều cái kiểu khách sạn như thế này. Và hôm tôi liên hệ thì chị chủ khách sạn này offer cho tôi một cái mức giá khá ok với đoàn của 6 người. Đấy là 625 ring mỗi người cho 4 ngày 3 đêm ở đây. Và giá trên thì đã bao gồm luôn các bữa ăn trong ngày. Tính ra tiền Việt thì đâu đó tầm 3,5 triệu. Và tôi thấy thì mức giá này quá hợp lý rồi nên tôi book luôn. Chiều nay thì bọn tôi sẽ chỉ nghỉ ngơi và thư giãn ở đây thôi, bởi vì di chuyển từ sáng sớm đến giờ cũng khá mệt rồi. Và bắt đầu từ ngày mai thì chúng tôi sẽ đi chơi. Nói là nghỉ ngơi thì thôi, nhưng mà thực tế các bạn nhìn thấy màu nước như thế này bố ai chịu được. Nên là không thể kiềm chế thêm được 1 phút giây nào nữa, tôi ngay lập tức thay đồ và lao xuống biển. Biển ở đây chả thua kém bất cứ cái nơi nào mà tôi từng đi qua cả, nếu như không muốn nói là một trong những chỗ xuất sắc nhất. Càng ngạc nhiên hơn khi mà tôi lặn xuống dưới nước các bạn, cá quá trời luôn. Thậm chí là thấy cả bé Nemo trong truyền thuyết nữa. Ảo thật chứ.
Tối nay thì khách sạn của tôi có phục vụ món ghẹ này, rong nho này và một vài cái món ăn đơn giản nữa như là rau với cá. Đồ ăn thì cũng bình thường thôi, nhưng mà do đi cả ngày đó với mệt ấy nên là cả đủ ăn như mấy đứa chết đói. Không đói không chịu được nữa rồi. Đêm nay thì trời lộng gió, bầu trời thì sáng rực lấp la lấp lánh nhờ hàng vạn cái ánh sao luôn. Nào là sao Bắc Đậu này, sao Thiên Vương này, sao Mộc, sao Kim này. Đây là tôi bốc phét ấy, tôi chả biết mẹ gì với sao đâu. Tắt hết đèn điện thì chúng tôi ngồi bệt xuống dưới những cái tấm ván sàn được làm bằng gỗ. Dưới chân thì nước vẫn chảy, đàn cá vẫn cứ bơi lội. Thi thoảng thì tôi thấy một vài chú rùa bơi ngang. Ngày đầu tiên của tôi ở Semona kết thúc trong yên bình vậy. Thui à, có biển và biển thôi, biển và gió. Chảy thì nhiều sao lắm, nhưng mà máy mình quay bằng iPhone cùi nên chả thấy sao gì. Sáng nay thì tôi thức dậy sớm để ngắm bình minh. Bầu trời hôm nay có vẻ nhiều mây, hơi âm mù xíu nên cũng chả nhìn thấy rõ mặt trời. Khá là phêu nhưng mà thôi kệ đi. Dù sao thì hôm nay tâm trạng của tôi cũng đang khá tốt, nên là giờ chắc sẽ đi dặm biển thêm một tí nữa. Rồi sau đấy thì xuống canteen ăn sáng. Ngày mai tôi sẽ cố gắng thức dậy sớm để phục thù. Hôm nay lại là một ngày nắng không trọn vẹn các bạn. Biển thì nhìn vẫn rất đẹp nhưng mà nhìn trên bầu trời thì thấy có mây đen kìa. Để xem sáng hôm nay có gì nào. Sáng nay thì bọn tôi có cơm rang này, trứng chiên này, xúc xích. Và đây là cái quần què thì tôi không biết thật này. Thật ra vì cái khoản ăn uống thì tôi cũng khá là dễ tính, nên là nhiều đây chắc là đủ để tôi nạp năng lượng và có thể có sức để đi chơi rồi. Phổ biến qua cái lịch trình ngày hôm nay một xíu thì sáng nay bọn tôi sẽ đi tham quan đảo Mabu, một trong những cái hòn đảo mà có nhiều người Bà Dao đang sinh sống nhất. Người Bà Dao là cái bộ tộc du mục trên biển đấy các bạn. Và buổi chiều thì chúng tôi sẽ đi snorkeling ở Kapalai. Ngày hôm nay thì cả gia đình của anh chị chủ resort sẽ đi cùng với tụi mình. Chị vợ thì bảo mình là vì biết mình quay vlog nên là hôm nay sẽ đích thân đưa mình đi để giới thiệu về đảo Mabu cũng như là dẫn mình đi tham quan cái hòn đảo này. Ngồi chém gió một lát thì mới biết là ông chủ của resort này cũng là người Bà Dao. Ông có thể nói được 5 thứ tiếng luôn. Ngầu thật sự. English, Bio, Arabic. Wow, the total is around 4, 5. That's cool, huh? Di chuyển được tầm 45 phút thì bọn mình cũng đã tới được đảo Mabu. Xung quanh là những đứa trẻ người Bà Dao đang tiếp cận bọn mình để bán dừa. Dừa ở đây cũng khá rẻ, chỉ tầm 5 ring một trái nên là bọn mình đã mua ủng hộ tụi nhóc mấy quả. Giờ thì đoàn của mình sẽ tham quan Mabu Water Bungalow Resort, một trong những cái resort đẹp và nổi tiếng nhất trên hòn đảo Mabu này. Để vào đây tham quan thì các bạn phải mua vé tầm 30 ring một người nha. Yes. Okay, you just go. Just go around and meet here. Let's just see where you are, where we are. Maybe we'll meet somewhere. Okay. But around 12, we gather here. Okay, cool. Mình nghe bảo là giá phòng ở đây tầm 2 đến 3 nghìn đêm một ring, khá là chát. Resort này cũng rất là rộng luôn, bọn mình đi bộ mỏi ở chân thì mới tham quan được hết một phần.
Quên chia sẻ với những cái bạn mà đam mê bộ môn lặn bình và freediving ấy, thì cái đảo Mabu này là một cái điểm dừng chân trung chuyển, bởi vì cách đây không xa là Sipadan, một trong những cái địa điểm lặn đẹp và nổi tiếng nhất ở Đông Nam Á. To nhỉ? Nhìn những cái đứa trẻ hồn nhiên vui chơi dưới biển mà lòng mình có chút ganh tị. Có thể về mặt vật chất thì còn chưa đầy đủ, nhưng mà về mặt tinh thần thì mình tin là những cái đứa trẻ này có một tuổi thơ đẹp đẽ gấp vạn lần những cái đứa trẻ ở thành thị suốt ngày phải cắm mặt vào sách vở, màn hình máy tính các thứ. Hiểu tiếng Việt nha. Về cơ sở vật chất thì mình công nhận cái resort này nó đẹp. Còn về cảnh vật biển thiên nhiên thì mình thấy cũng bình thường. Màu nước còn không đẹp bằng cái chỗ bọn mình ở. Chỗ này thì phù hợp với những cái bạn thích sống ảo, chụp hình các thứ ấy. Còn mình thì nghiêng về cảnh đẹp tự nhiên thì là cũng không có ấn tượng nhiều lắm. Được cái là chỗ resort này khách du lịch tham quan vào ra liên tục, tạo nên một cái không khí khá sôi động. Mọi người nói cười, đàn hát vui vẻ bên nhau một cách rất tự nhiên, làm tâm trạng của mình cũng vui lây. Ở đây là đảo Mabu các bạn này, nơi có phần lớn người và dao sống. Người và dao ở đây thì hầu hết là người ta đã chuyển lên trên bờ sống rồi. Chỉ có một vài người thì vẫn đang ở một vài nhà thì vẫn đang ở trên biển thôi. Người và dao thì người ta lênh đênh trên biển từ năm này qua năm khác, ngày này qua tháng khác, không có kế hoạch, không có lai lịch, không có quốc tịch gì cả. Một cái bộ lạc di cư gọi là du mục trên biển còn sót lại cuối cùng trên thế giới. Cùng là nằm trên một cái hòn đảo, nhưng mà bên kia cái chỗ resort mà chúng ta vừa tham quan lúc nãy nó như là một cái thiên đường. Còn ở chỗ này thì nếu mà nói địa ngục thì cũng hơi quá, nhưng mà cái quang cảnh thực sự là nó rất là đối lập các bạn. Ở đây thì chỉ toàn là những cái căn nhà gỗ cấp 4 đơn sơ trơ trọi thôi, cũng không có quá nhiều cái gọi là cái trang thiết bị hay là cái tiện ích gì. I got you. Sơ hai á. Bye bye. Tham quan một vòng ngôi làng của người Bà Dao xong thì ông chủ resort lại dẫn mình đi sang cái mặt bên kia của đảo, nơi cũng đang có một cái resort khác ở đấy. Wow, con đi xuyên qua cái đảo Mabu á, thì các bạn đi sang cái bờ bên này là bờ biển các bạn này. Phong cảnh ở đây thì cũng khá đẹp, có chút gì đấy na ná mình thấy là giống với Nha Trang và Đà Nẵng của chúng ta. Có một điều mình rất thích là các cái hòn đảo du lịch ở đây thì không hề bị bê tông hóa hay là xé nát để phân lô bán nền như ở Việt Nam, nên là cho chúng ta một cái cảm giác là vẫn còn cái vẻ hoang sơ sót lại trên những cái hòn đảo này. Chính phủ Malai có cho tư nhân xây dựng resort thì cũng là những cái dạng resort làm bằng gỗ, khá là thân thiện với môi trường và không có ảnh hưởng đến hệ sinh thái của thiên nhiên. Tham quan xong đảo Mabu thì bây giờ đoàn của mình sẽ di chuyển tới Kapalai để snorkeling ở đây. Snorkeling là cái kiểu lặn bằng ống thở ấy các bạn. Cái kiểu lặn này thì hầu như là phù hợp với tất cả mọi người, bởi vì chỉ cần mặc áo phao, đeo kính và ống thở vào là các bạn có thể chiêm ngưỡng được những cái kỳ quan tuyệt vời ở dưới nước rồi. Còn nếu mà các bạn biết bơi và tự tin với khả năng bơi của mình thì có thể tháo luôn áo phao để lặn xuống biển chơi với cá với rùa cho nó dễ.
Cơ mà lưu ý là các bạn nên có người đi kèm nhá. Bởi vì dù cho biết bơi thì cũng không có nên chủ quan. Lỡ may chuột rút hoặc là có chuyện gì đấy mà không có ai bên cạnh là xin bánh bìa đấy. Take my hand Lao lao expression. Gặp mặt lại. The silent night and let the moon break in. Snorkeling chán chê xong đến đã 4-5 giờ chiều rồi nên là tụi tôi di chuyển về resort. Tôi thích cái cảm giác ngồi trước mũi tàu đó cơ không? Phơi lưng cho mặt trời nướng. Mặc kệ tất cả, cứ thế để cho gió và sóng biển tát thẳng vào mặt. Bao nhiêu cái muộn phiền và stress là có thể tan biến luôn. Take my hand and lead me through the night. Take my hand and show me what it's like Em quay đẹp lắm. when the Em sun bắt goes. tóc Chiều tối nay sau khi ăn tối xong thì cả nhóm tụi tôi lại rủ nhau ra ngoài trời ngắm sao tiếp. Ở trên biển trời quang mây tạnh nên là ngồi ngắm sao đã lắm. Những vì sao cứ lấp la lấp lánh như là những cái chiếc đèn DG tí hon trên bầu trời trông vui mắt vô cùng. Buổi tối ở đây thì cứ thế thôi, cứ tắt hết đèn, ngồi hít gió biển và trò chuyện với nhau, chẳng cần phải làm gì cả. Khi chán nói rồi lại mở một vài cái bài nhạc hay hay cả lũ ngồi chill. Thế là hết một đêm yên bình. Ngày ao u vẫn còn như lời hứa đã giờ đây còn như xưa. Dòng người vội vàng bước qua. Kết thúc tập 1 trong hành trình khám phá đảo Borneo. Đến với tập 2 thì chúng ta hãy cùng Cửu ghé thăm những hòn đảo thiên đường khác của Semona, nơi được mệnh danh là Maldives của Malaysia. Các bạn nhớ subscribe kênh để đón xem tập 2 nhé. See you.